Quý vị đang đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng ngày 22 tháng 10. Thưa quý vị, vấn đề Đài Loan bao lâu nay vẫn là mồi lửa châm ngòi cho các xung đột giữa Trung Quốc và siêu cường Mỹ. Nổi tiếng với chiến lược mơ hồ, chính quyền ở Washington luôn tìm cách để hỗ trợ cho hòn đảo châu Á. Thế còn trong kịch bản chiến tranh nổ ra, Tổng thống Joe Biden vừa có một tuyên bố hùng hồn khiến giới chuyên gia không khỏi bất ngờ. Vị chủ nhân Nhà Trắng đã nói gì? Có phải chính sách của Washington đang thay đổi? Xin mời quý vị theo dõi điểm nóng của FBNC để tìm hiểu về vấn đề này. Khi nhận được câu hỏi về khả năng hành động của Mỹ nếu Trung Quốc tấn công Đài Loan, Tổng thống Joe Biden trả lời ngắn gọn và kiên quyết: "Có, chúng tôi cam kết bảo vệ Đài Loan." Tuyên bố được đưa ra trong một sự kiện do đài CNN tổ chức ở Baltimore, bang Maryland, hôm 21 tháng 10, theo truyền thông quốc tế cho biết. Điều bất ngờ là phát biểu này đi ngược với chính sách mơ hồ chiến lược mà Mỹ theo đuổi từ lâu, trong đó Washington hỗ trợ Đài Loan xây dựng năng lực tự vệ, nhưng không hứa hẹn sẽ cử quân đội can thiệp nhằm tránh chọc giận Bắc Kinh. Theo Reuters, ông Biden còn nói rằng mọi người không nên lo lắng về sức mạnh quân sự của Mỹ, bởi vì Trung Quốc, Nga và phần còn lại của thế giới đều biết Mỹ đang nắm trong tay quân đội hùng mạnh nhất trong lịch sử thế giới. Thay vào đó, ông cho rằng điều mà tất cả nên lo lắng là liệu các nước trên có thực hiện những hành động dẫn đến những sai lầm nghiêm trọng hay không. Tổng thống Biden quả quyết: "Tôi không muốn chiến tranh lạnh với Trung Quốc, tôi chỉ muốn Trung Quốc hiểu rằng chúng tôi sẽ không lùi bước, chúng tôi quyết không thay đổi chính sách của mình." Tuy nhiên, Nhà Trắng sau đó khẳng định Washington vẫn không thay đổi chính sách với Đài Bắc. Quan hệ phòng vệ giữa Mỹ với Đài Loan vẫn tuân thủ đạo luật quan hệ Đài Loan, theo phát ngôn viên Nhà Trắng cho hay. Đây không phải là lần đầu tiên ông Biden dường như lỡ miệng về vấn đề chính trị nhạy cảm này. Trước đó, hồi tháng 8, ông còn bất ngờ xếp hòn đảo vào cùng danh sách các đồng minh hiệp ước như Nhật Bản, Hàn Quốc và NATO. Và giống với động thái mấy tháng trước, tuyên bố bảo vệ Đài Loan của chủ nhân Nhà Trắng cũng khiến Bắc Kinh phản đối dữ dội. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân khẳng định, nước ông nhất quyết không nhượng bộ trong những vấn đề lợi ích cốt lõi. Ông kêu gọi Mỹ hãy hành động cẩn trọng với vấn đề Đài Loan, tránh gửi tín hiệu sai lầm đến những lực lượng đòi độc lập, làm tổn hại nghiêm trọng đến quan hệ Mỹ-Trung và hòa bình ổn định khu vực eo biển. Nói về động thái bất ngờ của vị Tổng thống Mỹ, ông Richard McGregor, nhà nghiên cứu về Đông Á thuộc Viện Lowy Institute của Úc cho rằng ông Biden không có ý định thay đổi chiến lược về Đài Loan. Phát biểu với hãng tin AFP, ông nói có thể cam kết bảo vệ Đài Loan của ông chỉ là một lời nói quá đà, hoặc có thể ông cố tình khẳng định như vậy để đáp lại những màn uy hiếp răn đe của Bắc Kinh đối với hòn đảo trong thời gian gần đây. Trung Quốc coi Đài Loan là một tỉnh ly khai và không loại trừ khả năng dùng vũ lực để đoạt lại. Theo trưởng cơ quan phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính, căng thẳng quân sự giữa Đài Loan và Trung Quốc hiện ở mức tồi tệ nhất trong hơn 40 năm qua. Thậm chí Trung Quốc sẽ có khả năng tấn công toàn diện hòn đảo vào năm 2025. Trong khi đó, Mỹ đã tăng cường quan hệ không chính thức với hòn đảo trên nhiều lĩnh vực, đề cập đến Đài Loan trong chương trình nghị sự với các đồng minh và đối tác. Mới đây nhất vào hôm 17 tháng 10, quân đội Mỹ cho biết khu trục hạm lớp Alex Brooks USS Dewey của nước này đã cùng tàu HMCS Winnipeg của Canada đi qua eo biển Đài Loan. Reuters dẫn tuyên bố của quân đội Mỹ cho biết hoạt động của Dewey và Winnipeg qua eo biển Đài Loan thể hiện cam kết của Mỹ, các đồng minh và đối tác đối với khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Đáp lại, Trung Quốc đại lục lên tiếng phản đối, gọi hành động của Mỹ và Canada là đe dọa hòa bình và ổn định xung quanh eo biển Đài Loan. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh. Còn diễn biến chính trường và thương trường thế giới trong vòng 24 giờ qua có gì thay đổi? Xin mời quý vị theo dõi nội dung chi tiết trong phần điểm tin nhanh. Thưa quý vị, cơ quan chính phủ Mỹ vừa thừa nhận đã chi tiền cho Viện Virus học Vũ Hán nghiên cứu virus corona ở dơi. Một số giả thiết cho rằng virus có thể sống chuồn từ phòng thí nghiệm Trung Quốc và việc làm biến đổi gen của virus corona đã góp phần gây nên đại dịch toàn cầu. Xin mời quý vị theo dõi lại bản tin quốc tế nóng phát sóng lúc 15 giờ 30 trên kênh FBNC để biết thêm chi tiết. Như FBNC đưa tin, cựu Tổng thống Donald Trump vừa qua tuyên bố thành lập một mạng xã hội mới với tên gọi Truth Social nhằm đương đầu với sự chuyên quyền của các gã khổng lồ công nghệ. Thế nhưng chỉ 2 giờ sau, một nhóm hacker đã đoạt quyền truy cập vào phiên bản riêng tư của mạng xã hội mới, tạo tài khoản giả của ông Trump và nhiều nhân vật nổi tiếng khác. Liên quan đến căng thẳng xoay quanh vấn đề Đài Loan, mới đây, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace đã kêu gọi Trung Quốc tìm kiếm giải pháp hòa bình để xuống thang căng thẳng với Đài Loan. Bộ trưởng cảnh báo việc máy bay chiến đấu Trung Quốc xâm phạm vùng trời Đài Loan là hành vi rất nguy hiểm và có thể châm ngòi cho xung đột vũ trang. Còn về phía Trung Quốc,
Bắc Kinh vừa qua bày tỏ tức giận khi lãnh đạo cơ quan ngoại giao Đài Loan Ngô Chiêu Tiếp sẽ đến thăm Slovakia vào tuần tới, trong một chuyến đi ngoại giao hiếm thấy đến châu Âu. Ông Ngô còn dự kiến đến Cộng hòa Séc và tham dự trực tuyến một hội nghị ở Rome. Hiện Đài Loan không duy trì quan hệ ngoại giao chính thức với bất kỳ nước châu Âu nào, trừ trường hợp ngoại lệ Thành Vatican. Cũng liên quan đến Trung Quốc, mới đây tại Liên Hợp Quốc, hàng chục quốc gia đã tiếp tục gây áp lực lên nước này về cáo buộc vi phạm nhân quyền đối với người Hồi giáo Duy Ngô Nhĩ và các dân tộc thiểu số khác. Lập tức, Đại sứ Liên Hợp Quốc của Trung Quốc, ông Yang Jun, đã đáp trả rằng Mỹ và một số quốc gia khác đang cố gắng che đậy hành vi vi phạm nhân quyền khủng khiếp của họ. Để biết thêm chi tiết, xin mời quý vị theo dõi lại bản tin trưa phát sóng lúc 12 giờ trên kênh FBNC. Thưa quý vị, suốt những tháng gần đây, Vương quốc Anh cùng Ấn Độ đã tăng cường hợp tác. Hai bên tổ chức đối thoại hàng hải lần đầu tiên vào đầu tuần này. Tiếp đó, tàu sân bay hùng mạnh nhất của Anh, HMS Queen Elizabeth, đã đi vào vùng biển Ấn Độ vào hôm qua, ngày 21 tháng 10. Quan chức hai nước sẽ tiến hành họp cấp cao về trao đổi hợp tác công nghệ quốc phòng. Bên cạnh đó, London kỳ vọng thiết lập quan hệ đối tác để phát triển các tàu chiến chạy bằng điện. Trong một diễn biến khác, Hàn Quốc vừa phóng tên lửa không gian đầu tiên được phát triển nội địa vào hôm qua. Tên lửa bắn lên thành công nhưng không thể hoàn thành đưa một vệ tinh giả vào quỹ đạo. Quý vị có thể xem lại bản tin thời sự quốc tế phát sóng lúc 11 giờ trên kênh FBNC để tìm hiểu thêm về sự kiện này. Chuyển sang tình hình ở khu vực khác, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Andrei Rudenko mới đây cảnh báo NATO rằng hành động kết nạp Ukraine vào khối liên minh quân sự này có thể dẫn đến hậu quả nghiêm trọng. Theo đó, quan chức Nga cho biết đây sẽ là một bước cực kỳ nguy hiểm, khiến Moscow buộc phải phản ứng mạnh mẽ. Cũng liên quan đến Nga, Bộ Quốc phòng nước này vừa thông báo thử nghiệm thành công một tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm hạt nhân trên Biển Trắng, gần vòng Bắc Cực. Đây là vụ thử mới nhất nằm trong chuỗi phóng thử tên lửa của Hải quân Nga. Mới đây, Tổng thống Vladimir Putin cho biết Nga có thể tăng cường cung cấp khí đốt cho châu Âu nếu dự án Nord Stream 2 được Đức phê duyệt. Phát ngôn này được đưa ra vào đúng thời điểm châu Âu đang vật lộn với cuộc khủng hoảng khí đốt và giá năng lượng tăng cao kỷ lục. Lượng khí đốt mà Liên minh châu Âu EU nhập khẩu từ Nga hiện chiếm khoảng 90% trong tổng nhu cầu khí đốt của khu vực này. Vừa qua, Ngoại trưởng Pakistan Shah Mahmood Qureshi đã đến Kabul, đánh dấu lần đầu tiên ông tới thăm thủ đô của Afghanistan kể từ khi Taliban giành thắng lợi vào tháng 8. Chuyến thăm được kỳ vọng thắt chặt quan hệ đôi bên giữa lúc Kabul và Islamabad căng thẳng về vận chuyển hàng không và vấn đề biên giới. Xin được chuyển sang một số thông tin xã hội thời sự nóng nhất. Thưa quý vị, trong bối cảnh số ca mắc và tử vong liên tục tăng mạnh, vào ngày 21 tháng 10, thị trưởng thủ đô Moscow của Nga, ông Sergei Sobyanin, thông báo sẽ tái áp dụng các biện pháp phong tỏa từ ngày 28 tháng 10. Theo đó, tất cả các cửa hiệu, quán bar và nhà hàng đều phải đóng cửa, ngoại trừ những điểm bán hàng hóa thiết yếu như siêu thị và nhà thuốc. Tại Trung Quốc, sau khi ghi nhận một đợt bùng phát dịch Covid-19 mới, Trung Quốc đã lập tức hủy hàng trăm chuyến bay, đóng cửa các trường học và tăng cường xét nghiệm đại trà nhằm tăng cường kiểm soát làn sóng dịch mới này. Được biết, ổ dịch mới liên quan đến một cặp vợ chồng đã về hưu ở Thượng Hải. Họ đi chung chuyến du lịch với nhiều du khách khác qua nhiều tỉnh thành của Trung Quốc. Cũng tại Trung Quốc, vụ nổ khí ga ở nhà hàng BBQ vào 8 giờ 20 phút sáng hôm qua ở thành phố Thẩm Dương, Liêu Ninh khiến 4 người thiệt mạng, tăng 1 người so với thống kê hôm qua. Ngoài ra có 47 người khác bị thương, bao gồm 3 người bị thương nặng, theo cập nhật của giới chức địa phương. Nguyên nhân tai nạn vẫn đang được điều tra. Vừa qua, giới chức Ý đã thông báo về một đợt bùng phát dịch cúm gia cầm H5N1 độc lực cao được phát hiện tại một trang trại nuôi gà Tây ở miền Bắc nước này. Theo thông tin do Tổ chức Thú y Thế giới cung cấp, đợt bùng phát dịch H5N1 mới ở Ý đã làm chết 200 con gia cầm trong tổng số gần 13.000 con tại Ronco-Ondri, thuộc tỉnh Verona. Một số tin nóng khác. Mới đây, chính quyền Syria tuyên bố tử hình 24 người và tuyên án gần 20 người vì cố tình gây ra các vụ cháy rừng chết người mùa hè năm ngoái. Ngoài ra, 11 người khác bị kết án lao động khổ sai suốt đời, 4 người bị lao động cưỡng bức tạm thời và 5 trẻ vị thành niên bị tuyên án 10 đến 20 năm tù về các tội danh tương tự. Tại Afghanistan, một vụ nổ lớn đã xảy ra tại thủ đô Kabul của Afghanistan, làm hư hại mạng lưới truyền tải điện và gây ra tình trạng mất điện ở thành phố này. Đây là một đòn mới giáng vào nỗ lực của Taliban nhằm ổn định tình hình tại Afghanistan sau 2 tháng giành quyền kiểm soát. Nguyên nhân của vụ nổ hiện chưa được xác định.
Thưa quý vị, Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI vừa thông báo thi thể người được tìm thấy một ngày trước đó ở khu bảo tồn thiên nhiên Florida, chính là Brian Laundrie, người đang bị nghi vấn sát hại hôn thê trong chuyến du lịch vòng quanh nước Mỹ. Mới đây, Nghị viện châu Âu đã trao giải thưởng nhân quyền Sakharov cho nhân vật đối lập vì những nỗ lực của ông trong cuộc đấu tranh chống tham nhũng ở Nga. Theo nhiều chuyên gia nhận định, việc trao giải này có thể đã làm trầm trọng thêm mối quan hệ vốn đã căng thẳng giữa Nga và EU. Vừa qua, Cung điện Buckingham cho biết nữ hoàng Elizabeth phải trải qua một đêm trong bệnh viện để kiểm tra sau khi hủy chuyến thăm Bắc Ireland, nhưng hiện đã về lâu đài Windsor, giờ sức khỏe và tinh thần của bà đều tốt. Chuyến đi đến bệnh viện đã được dự kín vì nữ hoàng dự kiến ở lại không lâu và cũng để bảo vệ quyền riêng tư của bà. Chuyển sang một thông tin thú vị, ngày 21 tháng 10, vòng quay iDubai tọa lạc ở đảo Blue Waters đã chính thức được khai trương. Với chiều cao 250 m, đây được coi là bánh xe đua quay lớn nhất và cao nhất thế giới. Công trình có 48 cabin với sức chứa hơn 1.750 du khách cùng lúc. Hiện du khách có thể đặt vé trên website của Ain Dubai, giá vé người lớn là 35 đô la Mỹ. Mạng xã hội đang lan truyền video về con trăng được cho là lớn nhất thế giới, phải dùng cần cẩu nâng lên. Quái vật bò sát này được phát hiện khi các công nhân khai thác một rừng mưa ở Cộng hòa Dominica thuộc Trung Mỹ. Con trăng dài ít nhất 3 mét và vẫn còn sống khỏe khi được nâng lên giữa rừng. Xin được chuyển sang một số thông tin kinh tế. Thưa quý vị, Anh và New Zealand được cho là đã đạt được trên nguyên tắc về một thỏa thuận thương mại tự do sau 16 tháng đàm phán, đưa London tiến gần hơn trong việc gia nhập Hiệp định Đối tác Kinh tế Xuyên Thái Bình Dương CPTPP. Việc tiến tới thỏa thuận này cũng nằm trong chính sách đối ngoại của Vương quốc Anh, muốn liên kết với châu Á để kiềm chế ảnh hưởng ngày càng gia tăng của Trung Quốc. Quỹ tiền tệ quốc tế IMF mới đây đã cắt giảm dự báo tăng trưởng kinh tế năm nay của châu Á và cảnh báo một làn sóng lây nhiễm COVID-19 mới sẽ làm gián đoạn chuỗi cung ứng và thúc đẩy lạm phát. Trong tài liệu của mình, IMF giảm dự báo tăng trưởng xuống 6,5%, giảm 1,1% so với con số hồi tháng 4. Theo một số nguồn tin, tập đoàn tài chính khổng lồ PayPal đã đề nghị mua lại trang web chia sẻ hình ảnh Pinterest với giá 45 tỷ đô la. Nếu thành công, đây sẽ là thương vụ mua lại một công ty truyền thông xã hội lớn nhất, vượt qua thương vụ mua LinkedIn trị giá 26,2 tỷ đô la của Microsoft vào năm 2016. Các nhà hoạt động xã hội người Palestine mới đây đã cáo buộc tập đoàn tài chính PayPal phân biệt đối xử vì không cho phép người Palestine ở bờ Tây do Israel chiếm đóng và Dải Gaza liên kết tài khoản ngân hàng của họ với nền tảng thanh toán này. Hiện nay, người Palestine có thể sử dụng các phương tiện khác để nhận tiền từ nước ngoài như Apple Pay. Vừa rồi là những thông tin mới nhất về tình hình thế giới. Thưa quý vị, một tai nạn hy hữu vừa mới xảy ra. Vào hôm 21 tháng 10 theo giờ Mỹ, tài tử Hollywood Alec Baldwin vô tình bắn chết người trong khi quay một phân cảnh phim. Vụ việc gây chấn động giới làm phim nước Mỹ cũng như khắp thế giới. Và Alec Baldwin cũng chính là từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất trong ngày với hơn 1 triệu lượt tìm kiếm. Trong một tuyên bố, Văn phòng Cảnh sát trưởng thành phố Santa Fe thuộc bang New Mexico, Mỹ cho biết có 2 trường hợp bị trúng đạn khi Alec nổ súng trên phim trường bộ phim Rush. Một người thiệt mạng được xác định là đạo diễn hình ảnh Halyna Hutchins, 42 tuổi. Trong khi đó, một đạo diễn khác bị thương nặng và hiện đang được điều trị trong bệnh viện. Theo nguồn tin, ekip làm phim ban đầu chuẩn bị khẩu súng không có đạn làm đạo cụ cho diễn viên kiêm nhà sản xuất Alec Baldwin đóng cảnh hành động. Thế nhưng trong quá trình ghi hình, súng trên tay tài tử 63 tuổi lại phát nổ. Hiện cảnh sát đang tiến hành điều tra và chưa đưa ra bất kỳ cáo buộc nào. Phía nam tài tử Alec Baldwin cũng chưa đưa ra bình luận về vụ việc này. Quá trình ghi hình bộ phim Rush vì thế cũng bị đình chỉ. Được biết, Rush là bộ phim lấy chủ đề về miền viễn Tây, kể về một cậu bé 13 tuổi chạy trốn cùng người ông của mình sau khi vô tình giết chết một chủ trang trại. Phim quy tụ nhiều ngôi sao như Francis Fisher, Alec Baldwin và dự kiến được quay trong tháng này và tháng sau. Quý vị đang theo dõi Điểm tin quốc tế. Trước khi kết thúc bản tin hôm nay, xin mời quý vị cùng đến với một cuộc thi thú vị ở Ai Cập mà những tín đồ hamburger chắc chắn sẽ muốn tham gia. Hamburger là món khoái khẩu của nhiều thực khách, thế nhưng thưởng thức một chiếc burger khổng lồ 1 kg thì sẽ như thế nào? Đây cũng là thách đố do một quán ăn ở Ai Cập tổ chức với phần thưởng tới 63 đô la cho ai có thể ăn hết núi thịt này.
Với tên gọi The Four Seasons, chiếc burger được phủ một lượng lớn phô mai và kèm thêm các loại gia vị, tạo thành khẩu phần dành cho 4 đến 6 người. Ban đầu là một chiến dịch marketing để quảng bá cho loại burger mới, thế rồi cuộc thi nhanh chóng phổ biến và trở thành cuộc thi định kỳ của nhà hàng. Anh Mahmoud Kasem, 21 tuổi, người chiến thắng cuộc thi, chia sẻ về trải nghiệm này. Thực lòng tôi nghĩ không ai có thể ăn hết được, tôi đoán món này chắc chắn đủ cho 4 người ăn. Câu chuyện thú vị vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Điểm tin quốc tế. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở những bản tin tiếp theo trên các nền tảng của FBNC.